Thưa thầy kính yêu, thầy đã nói rằng mọi việc làm đều dẫn đến sự nỗ lực. Và nếu nỗ lực, bạn sẽ không thực sự rơi vào thiền. Nhưng phải chăng mọi kỹ thuật thiền thực ra là những việc làm và cần sự nỗ lực để tìm lại bản thể của mình? Thầy nói gì về sự mâu thuẫn này? Về phương diện nào đó thì nó là như thế. Nếu bạn nỗ lực bạn sẽ không thực sự rơi vào thiền. Nhưng ở mức độ sâu sắc hơn thì không phải thế. Các kỹ thuật thiền là những việc làm bởi vì bạn được khuyên làm một cái gì đó. Thậm chí thiền cũng là làm một cái gì đó. Thậm chí ngồi tĩnh lặng cũng là làm một cái gì đó. Thậm chí không làm gì cũng là một dạng làm. Cho nên ở mức độ hời hợt, mọi kỹ thuật thiền đều là làm. Nhưng ở mức sâu sắc hơn thì chúng không phải như thế. Bởi vì nếu bạn thành công với chúng, sự làm biến mất. Chỉ lúc ban đầu thì nó biểu hiện như một nỗ lực. Nếu bạn thành công với nó, nỗ lực biến mất và toàn bộ vấn đề trở thành tự phát và phi nỗ lực. Nếu bạn thành công với nó, đó không phải là một dạng làm. Khi đó bạn không cần đến nỗ lực nào, nó trở nên như hơi thở, nó có đó, nhưng ban đầu buộc phải có nỗ lực, bởi vì tâm trí không thể làm bất cứ điều gì mà không có nỗ lực. Nếu bạn bảo nó hãy là phi nỗ lực thì toàn bộ vấn đề có vẻ vô lý. Zen nhấn mạnh nhiều về phi nỗ lực, bậc thầy nói với môn đệ, chỉ ngồi, không làm bất cứ điều gì, và người môn đệ cố gắng. Tất nhiên, bạn có thể làm gì ngoài cố gắng. Người môn đệ cố gắng chỉ để ngồi, và anh ta cố gắng chỉ để ngồi, và anh ta cố không làm gì. Và bậc thầy đánh cây gậy vào đầu anh ta và nói, đừng làm thế này, tôi đã không nói với bạn cố gắng ngồi, bởi vì điều đó lại trở thành nỗ lực. Và dùng cố gắng để không làm bất cứ điều gì, bởi vì đó cũng là một dạng làm, đơn giản chỉ ngồi. Nếu tôi nói bạn đơn giản chỉ ngồi, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ làm điều gì đó và nó sẽ biến thành không phải là đơn giản ngồi. Một nỗ lực sẽ đi vào, bạn sẽ ngồi với một nỗ lực, sẽ có sự căng thẳng. Bạn không thể đơn giản chỉ ngồi, điều đó có vẻ kỳ lạ, nhưng lúc bạn cố gắng ngồi một cách đơn giản, nó đã trở nên phức tạp. Chính nỗ lực để đơn giản ngồi lại biến nó thành phức tạp. Vậy phải làm gì? Nhiều năm trôi qua và người môn đệ vẫn cứ ngồi và bị bậc thầy quở trách, phê phán rằng mình đang bỏ lỡ giá trị. Nhưng anh ta vẫn cứ tiếp tục và mỗi ngày anh ta đều thất bại bởi vì có nỗ lực và anh ta không thể đánh lừa được bậc thầy. Nhưng vào một ngày, chỉ kiên nhẫn ngồi, ngay cả ý thức để ngồi cũng đơn giản biến mất. Vào một ngày bỗng nhiên anh ta đang ngồi, giống như cây hay giống như tảng đá, không làm bất cứ điều gì. Và bậc thầy nói, đây là tư thế đúng. Bây giờ con đã đạt được, bây giờ hãy nhớ điều này, đây là cách ngồi. Nhưng phải kiên nhẫn và nỗ lực lâu dài để đạt được phi nỗ lực. Ban đầu sẽ có nỗ lực, sẽ có làm, như là một thói xấu cần thiết, nhưng chỉ lúc ban đầu. Bạn phải liên tục nhớ rằng bạn phải vượt lên nó. Phải xuất hiện thời điểm khi mà bạn đang không làm bất cứ điều gì về thiền, chỉ ở đó và nó xảy ra, chỉ ngồi hay đứng và nó xảy ra, không làm bất cứ điều gì, chỉ nhận biết và nó xảy ra. Tất cả những kỹ thuật này là để giúp bạn đến với thời điểm phi nỗ lực. Sự chuyển hóa bên trong, sự thực chứng bên trong không thể xảy ra thông qua nỗ lực, bởi vì nỗ lực là một dạng căng thẳng. Với nỗ lực bạn không thể hoàn toàn thư giãn, nỗ lực này sẽ trở thành rào cản. Với nền tảng này trong tâm trí, nếu bạn nỗ lực, dần dần bạn cũng sẽ trở nên có khả năng rời bỏ nó. Điều đó giống như bơi, nếu bạn biết về bơi, bạn biết rằng lúc ban đầu bạn phải nỗ lực, nhưng chỉ lúc ban đầu. Khi bạn biết cảm giác về nó, khi bạn biết nó là gì, nỗ lực không còn, bạn có thể bơi mà không cần nỗ lực. Và thậm chí một người bơi giỏi cũng không thể nói bơi là gì, chính xác mình đang làm gì. Anh ta không thể giải thích cho bạn mình đang làm gì. Thực ra, anh ta đang không làm bất cứ điều gì. Anh ta đang đơn giản cho phép mình có mối quan hệ đối ứng với nước, với dòng sông. Thực sự anh ta đang không làm bất cứ điều gì. Nếu anh ta vẫn đang làm thì anh ta không phải là một chuyên gia bơi. Anh ta vẫn là nghiệp dư, vẫn đang học hỏi. Tôi sẽ kể cho bạn một giai thoại. Ở Miến Điện có một nhà sư Phật giáo được giao việc thiết kế một ngôi đền mới, đặc biệt là ý tưởng thiết kế cổng. Ông đã vẽ nhiều bản thiết kế. Ông có một đệ tử rất tài năng, nên ông nói người đệ tử phải ở bên ông. Khi ông đang làm công việc thiết kế, người đệ tử chỉ quan sát, và nếu anh ta thích thì anh phải nói bản thiết kế này đạt, nó phù hợp. Nếu không thích, anh ta phải nói không. Và người thầy nói, chỉ khi con nói đạt rồi thì ta mới gửi bản thiết kế đi. Nếu con vẫn nói không được thì ta phải bỏ nó đi và sẽ thiết kế bản mới. Hàng trăm bản thiết kế đã bị loại bỏ theo cách này. 3 tháng trôi qua, ngay cả bậc thầy cũng trở nên sợ, nhưng ông đã nói nên ông phải giữ lời. Người đệ tử ở đó, người thầy vẽ, và sau đó người đệ tử nói không đạt, người thầy lại bắt đầu bản thiết kế khác. Vào một ngày, mực sắp cạn, nên bậc thầy nói, hãy ra ngoài và mang thêm mực về. Người đệ tử nghe lời thầy và đi ra ngoài. Người thầy đã quên anh ta,
quên hẳn sự có mặt của anh ta, và ông đã trở nên phi nỗ lực, sự hiện diện của anh ta là vấn đề. Trong đầu ông thường xuyên có ý tưởng rằng người đệ tử này đang đánh giá. Ông cứ tự hỏi rằng anh ta có thích nó hay không, để rồi ông lại phải bỏ nó đi. Điều này gây ra nỗi lo lắng bên trong nên người thầy không thể vẽ một cách tự nhiên. Trong lúc người đệ tử ra ngoài, bản thiết kế đã được hoàn thiện. Khi người đệ tử quay trở lại, nhìn thấy bản thiết kế anh liền nói, tuyệt vời, nhưng tại sao thầy không thể thiết kế được như thế này trước đó? Bậc thầy nói, bây giờ ta đã hiểu tại sao. Bởi vì con ở đây. Chỉ vì con mà ta đã nỗ lực để được con chấp thuận, nỗ lực đã hủy hoại toàn bộ vấn đề. Ta không thể tự nhiên, ta không thể tuôn chảy, ta không thể quên bản thân mình vì sự có mặt của con. Mỗi khi bạn thiền, chính nỗ lực mà bạn đang thực hành nó, chính ý tưởng muốn thiền thành công lại là rào cản. Hãy nhận thức về điều đó, cứ tiếp tục thực hành và trở nên nhận thức về nó. Sẽ đến một ngày, chỉ nhờ kiên nhẫn mà sẽ đến ngày không còn nỗ lực. Thực ra, bạn không có đó, chỉ có thiền. Điều đó có thể mất một thời gian dài. Nó không thể được dự đoán, không ai có thể nói khi nào nó sẽ xảy ra, bởi vì nếu đạt được điều gì đó bởi nỗ lực thì nó có thể được dự đoán rằng nếu bạn rất nỗ lực thực hiện điều này thì bạn sẽ thành công, nhưng thiền sẽ thành công chỉ khi bạn trở nên phi nỗ lực. Chính vì vậy mà không gì có thể được dự đoán. Không thể nói khi nào bạn sẽ thành công. Bạn có thể thành công ngay lúc này và bạn có thể không thành công trong nhiều kiếp. Toàn bộ vấn đề xoay quanh một điều, khi nỗ lực của bạn không còn và bạn trở nên tự nhiên, khi thiền của bạn không phải là một hành động mà trở thành tồn tại của bạn, khi thiền của bạn chỉ như là tình yêu. Bạn không thể làm được gì về tình yêu. Nếu bạn làm bất cứ điều gì, bạn làm hỏng nó sẽ trở nên mất tự nhiên. Nó sẽ không đi sâu. Bạn sẽ không ở trong nó sẽ trở thành một diễn xuất. Tình yêu hiện hữu, bạn không thể làm bất cứ điều gì về nó. Bạn cũng không thể làm bất cứ điều gì về thiền. Nhưng tôi không có ý nói là không làm gì cả, bởi vì thế thì bạn sẽ vẫn giữ nguyên là bất cứ điều gì bạn đang là. Bạn phải làm một cái gì đó, với ý thức sâu sắc rằng bạn sẽ không đạt được chỉ bởi làm. Sự làm chỉ cần đến ở giai đoạn ban đầu, người ta không thể bỏ qua nó, con người phải trải qua nó, nhưng con người phải trải qua nó, phải vượt lên nó, và phải đạt được một sự thả nổi phi nỗ lực. Con đường này thật gian khó và rất mâu thuẫn. Bạn không thể tìm ra điều gì mâu thuẫn hơn thiền. Mâu thuẫn bởi vì nó phải được bắt đầu như một nỗ lực và nó phải kết thúc như phi nỗ lực. Nhưng điều đó xảy ra. Theo logic, có thể bạn không thể hình dung rằng nó xảy ra nóng bỏng như thế, nhưng nó xảy ra thông qua trải nghiệm. Sẽ đến một ngày bạn chán ngấy sự nỗ lực của mình, nó rơi xuống. Điều đó đã xảy ra với Phật theo cách như thế. Trong suốt 6 năm người đã nỗ lực hết sức có thể. Không con người nào đã bị ám ảnh với việc trở nên chứng ngộ đến mức như thế. Người đã làm mọi thứ mình có thể làm. Người đi từ người thầy này tới người thầy khác, và bất cứ điều gì người được dạy thì người cũng thực hành một cách hoàn hảo. Đó là vấn đề, bởi vì không người thầy nào có thể nói với người, bạn đang không thực hành tốt, chính vì vậy mà bạn không đạt được. Đó là điều không thể, người đã thực hiện tốt hơn bất cứ bậc thầy nào, nên các thầy đều phải thừa nhận. Họ nói, chúng tôi dạy như thế này là nhiều lắm rồi, ngoài điều này chúng tôi không biết gì hơn, bạn đi đến nơi khác xem sao. Người là một môn đệ nguy hiểm, và chỉ những môn đệ nguy hiểm mới đạt được. Người đã học mọi thứ có thể. Người làm theo bất cứ điều gì được chỉ dẫn, tuyệt đối theo lời chỉ dẫn. Sau đó người đến với bậc thầy và nói, tôi đã thực hành điều đó, nhưng không có gì xuất hiện. Vậy tiếp theo là gì? Những người thầy sẽ nói, bạn hãy đến nơi nào đó khác. Có một người thầy ở Himalaya, hãy đến đó. Hay, có một người thầy ở khu rừng nào đó, hãy đến đó. Chúng tôi không biết gì hơn điều này. Người đã đi vòng quanh trong 6 năm. Người đã làm mọi điều có thể làm, tất cả những điều mà con người có thể làm, và thế rồi người chán nản. Tất cả đều có vẻ phù phiếm, vô ích, vô nghĩa. Vào một đêm người xả bỏ mọi nỗ lực, người đang ngồi dưới gốc cây bồ đề và nói, bây giờ mọi thứ đã kết thúc. Trên thế gian không có gì, và trong sự tìm kiếm tâm linh này cũng không có gì. Bây giờ chẳng có gì để mình làm, mọi thứ đều đã kết thúc. Không chỉ thế giới này, mà cả thế giới khác nữa. Bỗng nhiên, mọi nỗ lực biến mất, người trống rỗng. Bởi vì khi không có gì để làm thì tâm trí không thể hoạt động. Tâm trí hoạt động chỉ bởi vì có một cái gì đó để làm, động cơ nào đó, mục tiêu nào đó. Tâm trí vận động bởi một cái gì đó có thể đạt được trong tương lai. Nếu không phải hôm nay thì là ngày mai, nhưng có khả năng rằng con người có thể đạt được, thế nên tâm trí hoạt động. Đêm đó Phật đã tới một điểm chết. Thực ra, người đã chết ngay chính khoảnh khắc đó, bởi vì không có tương lai, không có gì để đạt được, và không có gì có thể đạt được. Mình đã thực hiện mọi điều. Toàn bộ thế giới này là phù phiếm và toàn bộ tồn tại này là một cơn ác mộng.
không chỉ thế giới vật chất trở nên phù phiếm, mà cả thế giới tinh thần nữa. Người thư giãn không phải là người đã làm một cái gì đó để thư giãn. Đây chính là điều mấu chốt cần hiểu rõ, không có gì để căng thẳng, nên người thư giãn. Người không tạo ra bất cứ nỗ lực nào để thư giãn. Người đang không cố để thư giãn dưới cây bồ đề đó, không có gì để làm, không có gì để phải căng thẳng, không có gì để ước mong, không có tương lai, không còn hy vọng. Đêm đó người hoàn toàn tuyệt vọng, buông xuôi, sự thư giãn xảy ra. Bạn không thể thư giãn, bởi vì vẫn có cái này hay cái khác để đạt được. Chúng cứ khuấy động tâm trí bạn vẫn cứ quay cuồng. Đột nhiên sự quay cuồng chấm dứt, bánh xe đã dừng lại, Phật thư giãn và rơi vào giấc ngủ. Buổi sáng khi người thức dậy, ngôi sao cuối cùng đang lặn. Người nhìn ngôi sao cuối cùng biến mất, và với sự biến mất của ngôi sao cuối cùng, người cũng hoàn toàn biến mất. Người trở thành một người chứng ngộ, sau đó mọi người bắt đầu hỏi: làm sao thầy đạt được điều này? Làm cách nào? Đâu là phương pháp? Bây giờ, bạn có thể hiểu điều khó khăn của Phật. Nếu người nói rằng mình đã đạt được thông qua những phương pháp nào đó, thế thì người đã nói sai, bởi vì người đã đạt được chỉ khi không còn phương pháp nào. Nếu người nói rằng mình đã đạt được bằng nỗ lực, thì người cũng nói sai, bởi vì người đã đạt được chỉ khi không còn nỗ lực nào. Nhưng người nói, đừng tạo ra bất cứ nỗ lực nào và bạn sẽ đạt được, thế thì người cũng sai, bởi vì 6 năm nỗ lực là nền tảng cho trạng thái phi nỗ lực đó của người. Không có sự nỗ lực đó, 6 năm nỗ lực gian nan đó, thì không thể đạt được trạng thái phi nỗ lực này. Chỉ bởi sự nỗ lực điên khùng đó mà người đã đến một cực đỉnh và không còn nơi nào để đi tiếp, người thư giãn và rơi vào thung lũng. Điều này phải được ghi nhớ vì nhiều lý do. Nỗ lực tinh thần là hiện tượng mâu thuẫn nhất. Phải tạo ra nỗ lực trong khi hoàn toàn ý thức rằng không gì có thể đạt được thông qua nỗ lực. Phải tạo ra nỗ lực chỉ để đạt được phi nỗ lực, chỉ để đạt được trạng thái phi nỗ lực. Nhưng đừng buông lơi nỗ lực của bạn, bởi vì nếu bạn buông lơi, bạn sẽ không bao giờ đạt được sự thư giãn như đã xảy đến với Phật. Bạn phải không ngừng thực hiện mọi nỗ lực, chỉ bằng toàn bộ nỗ lực, bạn đạt tới thời khắc sự thư giãn tự động xảy đến với mình. Ví dụ, bạn có thể nhìn nhận điều đó theo một cách khác. Như tôi thấy, ở phương Tây, bản ngã đã là điểm trung tâm, sự mãn nguyện của bản ngã, sự phát triển của bản ngã, sự đạt được một bản ngã mạnh đã là toàn bộ nỗ lực của phương Tây. Ở phương Đông, vấn đề lại làm sao để đạt được phi bản ngã, làm sao trở thành vô ngã, làm sao lãng quên, buông bỏ, làm tan biến mình hoàn toàn để bạn không còn. Phương Đông đã cố gắng để đạt đến vô ngã, phương Tây đã cố gắng để đạt đến bản ngã hoàn hảo. Nhưng đây là mâu thuẫn của nhiều vấn đề. Nếu bạn không có một bản ngã rất phát triển, bạn không thể buông bỏ. Bạn có thể buông bỏ chỉ nếu bạn có một bản ngã tuyệt đối rõ ràng. Nếu không bạn không thể buông bỏ, bởi vì ai sẽ buông bỏ. Cho nên với tôi, cả hai đều nửa vời và cả hai đều là đau khổ, cả Đông và Tây. Bởi vì phương Đông đã tập trung vào vô ngã, mà nó là phần kết, và phần đầu bị bỏ lỡ. Ai sẽ buông bỏ bản ngã? Không có đỉnh thì ai sẽ tạo ra thung lũng? Thung lũng chỉ được tạo ra quanh một đỉnh. Đỉnh càng cao thì thung lũng càng sâu. Nếu bạn không có một bản ngã, hay có một bản ngã rất mờ nhạt thì sự buông bỏ là điều không thể. Hay sự buông bỏ của bạn sẽ là một sự buông bỏ hời hợt tạm tạm, không có gì sẽ xuất hiện từ đó, sẽ không có sự bùng nổ. Phương Tây đã rất chú trọng đến phần khởi đầu, thế nên bạn có thể liên tục phát triển bản ngã của mình. Điều này sẽ tạo ra ngày càng nhiều lo lắng hơn, và khi bạn đã thực sự tạo ra nó, bạn không biết phải làm gì với nó, bởi vì không có phần kết thúc. Đối với tôi, sự tìm kiếm tâm linh là cả hai. Hãy tạo ra một đỉnh rất cao, một bản ngã hoàn hảo, chỉ để làm tan biến nó. Điều đó có vẻ vô lý, chỉ để làm tan biến nó, chỉ để đạt được sự buông bỏ sâu sắc, chỉ để làm mất nó ở đâu đó. Và bạn không thể làm mất cái gì đó mà bạn không có. Nên theo quan điểm của tôi thì nhân loại phải được huấn luyện đồng thời theo cả hai chiều hướng, giúp mọi người tạo ra một bản ngã hoàn hảo, một bản ngã toàn vẹn, nhưng đây mới chỉ là một nửa hành trình, và sau đó giúp họ buông bỏ nó. Đỉnh càng cao thì thung lũng sẽ càng sâu, bản ngã càng mạnh thì bạn sẽ càng đi sâu vào sự buông bỏ của mình, và điều này là cho mọi thứ. Trên con đường tâm linh, hãy ghi nhớ sự mâu thuẫn liên tục này, đừng quên nó dù chỉ trong một khoảnh khắc. Hãy trở thành những bản ngã hoàn hảo để bạn có thể buông bỏ, để bạn có thể tan biến, tan rã. Thực hiện mọi nỗ lực mà bạn có thể, chỉ để đạt tới khoảnh khắc khi nỗ lực rời bỏ bạn và bạn hoàn toàn phi nỗ lực. Kênh Minh Triết Nguyên Thủy rất mong các bạn để lại những bình luận để chúng tôi và những khán giả khác có thêm những góc nhìn mới, giúp chúng ta có cơ hội tương tác kết nối và thấu hiểu nhau nhiều hơn. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Nếu thấy thú vị mong các bạn like, chia sẻ và đăng ký kênh để đón xem những video mới hấp dẫn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.